Kênh Hello Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món dưa chua với bắp cải. Mời các bạn đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Thì mình dùng đây là một cái bắp cải trắng nè. Thì một bắp này là 2 kg á. Các bạn chọn cái bắp cải Đà Lạt á, nó ngon hơn, nó giòn nữa. Và 3 cái củ cải đỏ khoảng 400 g ha. Thì cái phần này các bạn tùy ăn nhiều thì cho nhiều thôi. Củ hành nè, củ gừng nè, tỏi ớt nè, ăn nhiều thì mình cho nhiều. Rồi trước tiên hết á, thì mình sẽ đi cắt cái phần củ cải đỏ nè, các bạn gọt sạch cái phần vỏ nó luôn. Mình dùng 3 củ này nhỏ nhỏ thôi. Cắt xong mình rửa rồi xong rồi mình hãy đi gọt, mình cắt khía ha, rửa cho nó sạch đó. Các bạn cắt khoanh khoanh rồi cái mình chặn khía nó vậy nè, hoặc là mình dùng cây dao chặn á, mình cắt cũng được nữa. Cái phần này mình cũng để là mình ăn luôn ha, không có bỏ. Rồi mình sẽ cắt khoanh khoanh cái phần này, cho hết vô trong một cái thau nè. Các bạn chia ra ha, mỗi một loại thì mình cho riêng một thau. Rồi tới cái bắp cải. Bắp cải thì các bạn chẻ nó ra rồi mình sẽ cắt bỏ cái phần lõi ở chính giữa nó, và những cái lá nào mà nó hơi già hơi xấu á các bạn tách mình bỏ luôn. Rồi mình sẽ cắt ra vuông vuông nhỏ nhỏ vậy đó. Các bạn cũng đừng có cắt nhỏ quá một chút, nó còn dợp lại nữa đó. Cắt xong hết rồi mình sẽ cho vô trong cái thau luôn. Các bạn nhớ tách nó ra để cho nó gời ra ha. Vậy chút nữa mình rửa mình bóp muối nó cũng dễ. Các bạn rửa bắp cải sơ một nước rồi mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh muối, 3 muỗng dung dung vậy đó. Cho nước vô khoảng chừng 1/2 lượng bắp cải thôi. Rồi mình sẽ trộn đều lên và mình để ở đây, mình ngâm cái nước muối này 1 tiếng đồng hồ, cho thêm tí nước nữa ha. Cái củ cải đỏ cũng vậy luôn, mình cũng sẽ cho vào đây 1 muỗng canh muối, tùy theo cái lượng bắp cải, củ cải nhiều hay ít và mình cho ha. 1 muỗng canh đường. Trộn đều lên. Cái củ cải thì các bạn nhớ mình trộn đường ha, để cho cái củ cải của mình nó giòn ngon. Rồi mình cũng để ở đây 1 tiếng đồng hồ, cho tí xíu nước cho nó nhanh tan muối. Rồi còn cái phần gừng này thì các bạn cắt ra rồi mình cạo cái phần vỏ nó mình bỏ đi ha. Gừng thì mình cho khoảng chừng 100 g thôi. Cắt xong rửa sạch. Bây giờ cái phần hành tím mình sẽ cắt lát mỏng mỏng. Các bạn đừng có bào ha, bào hồi nó nát hết trơn à. Mình cắt vừa vừa thôi, đừng có mỏng quá để nó có được cái hành nguyên dạng á. Cắt xong rồi tới phần gừng mình cũng cắt lát luôn. Gừng này các bạn có thể bào cũng được nè, tại vì gừng nó không có bị bể. Cho hết vô trong tô. Mình cũng cho vào đây 1 muỗng canh đường, 1 tí xíu muối thôi, nửa muỗng muối. Trộn đều, cho gừng và củ hành nó ngấm đường muối thì nó bớt cay. Cho nước vô, mình cũng để ở đây mình ngâm 1 tiếng giống như là bắp cải và củ cải đỏ ha. Rồi mình để đây. Trong lúc đó thì mình chuẩn bị đây là 1 chén dung giấm nè. Giấm thì mình dùng cái loại giấm gạo 300 g á. Và cũng là 1 chén đường, tỷ lệ 1:1 ha. Thì 1 chén đường nè, 1 chén giấm nè, mình cho vô trong cái nồi hết luôn. Rồi các bạn lường cho mình là nửa chén nước mắm. Nước mắm thì mình dùng cái loại nước mắm 25 độ đạm thôi. Nếu các bạn dùng độ đạm cao hơn thì giảm lại để thôi nó mặn ha. Cho vô trong nước giấm đường. Mình dùng thêm 1 muỗng cà phê ớt bột nữa để có cái màu đẹp. Các bạn có thể cho hoặc không đều được. Rồi mình bắt lên bếp và mình nấu cho nó sôi lên, tan đường. Sau khi cái hỗn hợp nước giấm đường, nước mắm của mình nó sôi rồi nè các bạn, bây giờ mình tắt bếp và mình để ở đây cho nó thiệt là nguội ha. Sau khi bắp cải mình ủ được 1 tiếng với nước muối, bây giờ các bạn thấy nó dợp lại rồi nè, nó teo lại rồi đó. Có nước muối thì nó sẽ dợp cái phần bắp cải lại, và cũng như là mình để cho nó ra cái chất độc ở trong bắp cải nè.
Rồi bây giờ mình sẽ vắt cho nó thật là khô cái nước muối này, cho nó qua riêng một bên. Các bạn nhớ vắt thiệt là khô thì một chút nữa không có bị mặn. Củ cải đỏ cũng vậy luôn, mình cũng sẽ vắt cho nó khô. Vắt xong rồi mình cho qua chung một rổ nè. Gừng và hành cũng vắt, tất cả các loại mình sẽ vắt hết, khô ráo hết, tại vì mình không có rửa lại. Rửa lại thì mình phải phơi nữa. Các bạn cho hết vô trong một cái thau, cái chảo, cái nồi gì lớn lớn để mình trộn ha. Mình chỉ cần vắt nước cho nó khô là mình trộn luôn, không cần rửa lại nước. Nếu rửa lại nước thì các bạn bảo quản không được lâu. Và đây là cái tỏi và ớt nè, mình bằm và mình cắt lá. Các bạn thích ăn cay nhiều thì mình bằm nhỏ ra luôn. Cái nước này cũng để 1 tiếng đồng hồ rồi, bây giờ nó nguội hoàn toàn thì mình mới cho vô trong cái hỗn hợp rau của mình. Nếu như các bạn cho mà nó còn nóng là nó bị mềm, không có giòn ha. Cho vô xong bây giờ mình sẽ trộn nè. Cái lượng nước thì nó bằng 1/2 cái lượng rau củ là vừa. Tại vì các bạn nấu nhiều quá nó cũng dễ bị mặn mà nó phí cái lượng nước của mình á. Vậy là vừa nè. Thỉnh thoảng thì mình để chút cái mình lại mình trộn tiếp ha. Đây mình để được khoảng 1 tiếng đồng hồ nè. Thỉnh thoảng các bạn rảnh về nào cái chút mình chạy lên mình trộn để cho cái hỗn hợp rau dưa chua của mình nó đều, nó ngấm cái gia vị đều. Và thơm lắm rồi đó các bạn. Thơm cái mùi nước mắm nè, và thơm cái mùi gừng nữa. Bây giờ mình chuẩn bị một cái hũ, cái hộp nào đó cho nó sạch và khô ráo thì các bạn hãy cho vô. Rồi mình cho hết cái lượng nước vô đây luôn. Cái phần dưa chua này các bạn cũng có thể cho thêm củ cải trắng nè, bông cải nè. Đây mình để nãy giờ khoảng 1 tiếng mấy đồng hồ, chắc khoảng gần 2 tiếng rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ gấp ra dĩa nha. Thì các bạn trộn khoảng 2 tiếng là mình ăn được rồi. Bây giờ mình sẽ ăn thử coi nha. Đây, cái dưa chua này mình làm á các bạn, nó thơm lắm luôn á. Chua chua ngọt ngọt mặn mặn, nhưng mà nó chưa có cái hậu chua nhiều ha, và rất là giòn. Cái dưa chua này các bạn sẽ để 1 ngày trong cái hộp này nè. Mình để 1 ngày ở bên ngoài là ngày mai tự động nó lên men, nó sẽ chua nhiều. Và sau đó thì mình cất vô trong ngăn mát tủ lạnh ha. Rồi bây giờ mình sẽ đậy lại và mình để 1 ngày, qua ngày hôm sau thì mình mới cất vô tủ lạnh. Nếu các bạn thích chua nhiều thì mình có thể để 2 ngày. Rồi chúc các bạn có thêm một món dưa chua ăn thật là ngon miệng và để được lâu. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nữa nha.